Con mèo. Mèo là những động vật rất dễ thương. Con vật gần gũi và sống tình cảm với con người. Giống mèo là loài có khả năng sinh sản tương đối cao, một năm để từ 2 đến 3 lần. Với mèo con ra đời, mèo con sinh ra chỉ nặng khoảng 100 gram và dễ dàng nằm gọn trong lòng bàn tay của bạn. Con ngựa. Ngựa là con vật thông minh, khôn ngoan. Những con ngựa này từ 3 năm tuổi có thể bắt đầu sinh sản. Mùa xuân, khi cây cỏ bắt đầu phát triển mạnh, nguồn thức ăn dồi dào, đây cũng là thời điểm thích hợp để ra đời những con ngựa con. Ngựa con mới sinh ra có thể đứng dậy và đi lại chỉ sau vài giờ. Con bò. Bò là loài động vật ăn cỏ, động vật nhai lại, loài gia súc được con người nuôi. Là bò có khả năng khóc như con người. Mắt bò có tầm nhìn gần như toàn diện. Đây là cách để bảo vệ chống lại kẻ